Ngày 9 tháng 2, ông Ngô Khắc Thinh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Phước Long, thành phố Nha Trang, Khánh Hòa cho hay, vào khoảng 19 giờ ngày 4 tháng 2, tại đường Võ Văn Kiệt, phường Phước Long, người dân hai bên đường tiến hành đốt pháo hoa, thì sau đó một chiếc xe ô tô hiệu Honda CR-V đậu trên lề đường bất ngờ bốc cháy. Ngay sau đó, lực lượng phòng cháy, cứu nạn cứu hộ đã đến hiện trường dập tắt đám cháy. Nhiều người dân nghi ngờ vụ hỏa hoạn do việc đốt pháo hoa gây ra. Tuy nhiên, khi cơ quan đến hiện trường điều tra, xác nhận nguyên nhân cháy không phải do đốt pháo hoa, mà chiếc xe này bị hở van xăng chập điện nên dẫn đến cháy. Thời điểm cháy không có người ở bên trong, không gây thiệt hại về người, cũng như không để cháy lan.